mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tiêu hóa trên website mạng y tế.vn. Vì sao trẻ bị tiêu chảy cấp? Bác sĩ Phạm Doãn Bạch Mai cho biết, tiêu chảy là đi ngoài phân lỏng bất thường và đi trên 3 lần trong 24 giờ. Quan trọng là tính chất lỏng của phân. Nếu đi ngoài nhiều lần, phân bình thường, hoặc trẻ bú mẹ hoàn toàn, đi ngoài nhiều lần phân lỏng sệt cũng không phải là tiêu chảy. Tiêu chảy cấp là tiêu chảy khởi đầu cấp tính và kéo dài không quá 14 ngày. Tiêu chảy cấp là nguyên nhân thứ hai gây tử vong cho trẻ em sau nhiễm khuẩn hô hấp cấp. Trong đó, 80% tử vong do tiêu chảy xảy ra ở trẻ dưới 2 tuổi. Nguyên nhân chính gây tử vong là mất nước, điện giải, sau đó là suy dinh dưỡng. Ảnh minh họa, nguồn Internet. 1. Nguyên nhân gây tiêu chảy cấp ở trẻ em. Virus. Rotavirus là tác nhân chính gây tiêu chảy nặng và đe dọa tính mạng trẻ dưới 2 tuổi. Các virus khác, adenovirus, norovirus, vi khuẩn, Escherichia coli, coli, lỵ trực trùng Shigella, Campylobacter jejuni, Salmonella, không gây thương hàn, vi khuẩn tả. Trong đó, lỵ trực trùng và tả có thể gây dịch lớn. Ký sinh trùng, amip đơn bào. Ngoài ra, các nguyên nhân khác cũng gây tiêu chảy cấp, đó là dị ứng thức ăn, dùng kháng sinh, vân vân. 2. Hậu quả của tiêu chảy cấp: mất nước, mất natri, thở mạnh, sâu, môi đỏ, thiếu kali, chướng bụng, liệt ruột cơ năng, rối loạn nhịp tim. 3. Triệu chứng khi bị tiêu chảy cấp: tiêu chảy xảy ra đột ngột, phân lỏng đi nhiều lần, mùi chua, phân có thể có nhầy. Trường hợp lỵ thì phân nước, có lẫn máu và nhầy mũi. Nôn, thường xuất hiện đầu tiên trong tiêu chảy, do rotavirus tụ cầu. Chẩn đoán mức độ mất nước, rất quan trọng để quyết định xử trí. 4. Cách điều trị tại nhà. Cho trẻ uống thêm dịch, càng nhiều càng tốt nếu trẻ muốn. Cho bú nhiều hơn và lâu hơn, nếu trẻ bú mẹ hoàn toàn, thì cho uống OAS sau bú. Nếu trẻ không bú mẹ hoàn toàn, cho uống thêm một hay nhiều loại dịch như OAS, súp, nước cơm, nước cháo hoặc nước sạch. Uống từng ngụm nhỏ bằng thìa, nếu trẻ nôn thì ngừng 10 phút rồi cho uống lại, nhưng chậm hơn. Cho trẻ uống tùy theo trẻ muốn, cho tới khi ngừng tiêu chảy. Cách pha OAS: pha đúng tỷ lệ và sử dụng trong vòng 24 giờ. Tiếp tục cho trẻ ăn để phòng suy dinh dưỡng. Khẩu phần hàng ngày nên tiếp tục và tăng dần lên, đảm bảo ăn chín, hợp vệ sinh, đủ dinh dưỡng. Tiếp tục cho bú tích cực nếu trẻ còn bú mẹ. Thực phẩm nên nghiền nhỏ, ăn thành nhiều bữa, để dễ hấp thu. Nên ăn thịt, cá, trứng, các thực phẩm giàu kali như chuối, nước dừa, nước hoa quả tươi. Hạn chế chất xơ, thức ăn có nhiều đường. Không dùng nước uống có ga. Sau khi hết tiêu chảy, tiếp tục cho trẻ ăn thức ăn giàu năng lượng và thêm một bữa phụ mỗi ngày, ít nhất trong 2 tuần. Nếu trẻ suy dinh dưỡng, bữa ăn phụ nên được tiếp tục cho đến khi trẻ đạt được cân nặng bình thường theo chiều cao. Bổ sung kẽm hàng ngày trong 10 đến 14 ngày. Trẻ nhỏ hơn 6 tháng tuổi, 10mg mỗi ngày. Trẻ 6 tháng tuổi trở lên, 20mg mỗi ngày, uống khi đói. Đưa trẻ đi khám ngay khi trẻ có một trong các biểu hiện sau. Đi ngoài phân lỏng liên tục, nôn tái diễn, sốt cao hơn, phân có máu. Ăn uống kém hoặc bỏ bú, hoặc không đỡ sau 2 ngày điều trị. 5. Biện pháp phòng bệnh tiêu chảy. Nuôi con bằng sữa mẹ. Trẻ cần được bú mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu. Nghĩa là không phải ăn hoặc uống thêm thứ gì khác, kể cả nước lọc. Trẻ được bú mẹ hoàn toàn sẽ ít mắc bệnh tiêu chảy, cũng như các bệnh nhiễm trùng khác, và tỷ lệ tử vong thấp hơn so với trẻ không được bú mẹ hoặc bú mẹ không hoàn toàn. Bú mẹ giảm nguy cơ dị ứng, tăng sức đề kháng. Bú mẹ giúp trẻ tối ưu hệ tiêu hóa, phát triển não bộ tốt nhất. Cho trẻ bú mẹ sớm nhất trong 1 giờ đầu, bú theo nhu cầu, trẻ cần được bú mẹ tới 2 tuổi hoặc hơn. Cải thiện tập quán ăn dặm cho trẻ em. Cho ăn dặm khi tròn 6 tháng tuổi. Thức ăn cân đối, đầy đủ dưỡng chất. Nguồn thực phẩm, nguồn nước an toàn, nấu chín và dùng ngay sau khi chế biến. Nếu không dùng luôn thì bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh tối đa 2 giờ. Sử dụng nguồn nước sạch cho vệ sinh, ăn uống. Rửa tay bằng xà phòng sau khi đi ngoài.
Thay tã lót cho trẻ trước khi làm thức ăn cho trẻ ăn, chăm sóc trẻ. Sử dụng hố xí hợp vệ sinh, xử lý an toàn phân trẻ nhỏ bị tiêu chảy. Sử dụng thực phẩm an toàn, đảm bảo ăn chín, uống nước đã đun sôi. Phòng bệnh bằng vaccine. Phải tiêm phòng đầy đủ các loại vaccine, theo chương trình tiêm chủng mở rộng. Tiêm phòng sởi có thể giảm tỷ lệ mắc và mức độ trầm trọng của tiêu chảy. Vì sau khi bị sởi, miễn dịch của trẻ giảm, rất dễ mắc các bệnh nhiễm trùng, trong đó có tiêu chảy cấp. Tất cả trẻ em cần tiêm phòng sởi ở độ tuổi kiến nghị. Vaccine Rotavirus đã triển khai ở các nước phát triển, cho thấy hiệu quả phòng ngừa tiêu chảy do rotavirus rất tốt. Vaccine Li E. coli đang được nghiên cứu sản xuất. Theo VN Media, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.